Mấy khi chú Hải đến anh tặng chú Hải con chó mạo này mang về chơi luôn. Muôn sừng đục này, Trương Taylor này. Muôn sừng đục, Trương Taylor này, quan trọng là có chữ anh Trương Taylor đây này. Anh nuôi được hơn 4 năm rồi. Chào vào Indo. Chào vào Indo đây à? Thời anh mua là hơn 500 triệu con. À, 5 triệu con. Con nào là con? Con này là lâu năm. Con này là 500 triệu. Hoàng Khuyên. Hoàng Khuyên. Con này sắc pháo mua tại Gia Lai. À, sắc pháo mua tại Gia Lai. Việt Nam đấy. Độc nhất Việt Nam. Hồi anh mua là vừa bẫy xong ấy. 65 triệu. Nhưng bây giờ thì vô giá. Bây giờ thì vô giá. Thay 2 vụ đông rồi. Cái lồng này bây giờ là có trị giá khoảng bao tiền anh? Hơn 500 triệu. Hơn 500 triệu. Về bên anh thì vô giá rồi. Về tay đến 1 tỷ cũng không ăn được. Đúng rồi. Về tay anh Trương thì nó duy nhất một cái. Nó chỉ là duy nhất một cái. Khi em đến anh thấy em cũng rất là đam mê, cho nên là anh phải lấy một con hay nhất để tặng em về nhà chơi. Thì chúc cho Hải tất cả những điều tốt đẹp nhất trong một năm mới sẽ thành công hơn nữa. Hi, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với video tiếp theo trên kênh Star TV. Hiện tại thì Hải đang có mặt tại thủ đô Hà Nội các bạn ạ. Ngày mai thì mình có một cái sự kiện ở đây, đầy tháng con của một người anh của Hải. Thì hôm nay mình tiện ghé qua chỗ anh Trương Taylor để đặt may bộ vest để chuẩn bị cho cái Tết các bạn ạ. Và như các bạn biết thì mình tin tưởng cho anh Trương rất là nhiều, vì đã may cho mình bộ vest mà rất là ưng ý. Mặc dù mình với cân nặng nó hơi thừa một chút, nhưng mà các bạn biết đấy là mặc vào nó vẫn nhìn giống Kim Jong-un. Và đây chính là em gọi là siêu xe. Đấy, niềm mơ ước của Hải đây các bạn ạ. Bao giờ mà được đi Rolls-Royce. Đấy, anh em là có một cái chung này, thấy không? 3 con 6 nha. Đây. Đấy, mình hơn anh Giai 1 con 6. 4 con 6. Đấy. Biển rất là đẹp đúng không anh em? Xin chào. Đấy. Bao giờ mới đạt đến những cái đẳng cấp của các anh Giai như này. Anh Trương thì ngoài chơi xe còn chơi chim. Đấy. Và đây là cửa hàng của anh Trương Taylor. Nói là đây là một cái tòa nhà rất là đẹp luôn. Đó. Hello em. Chào anh. Chào anh. Hello. Hello. Chào anh Giai. Xuống Hà Nội cái nào đấy? Em mới xuống ạ. Xuống phát là phải về chỗ Huynh luôn để nhờ Huynh cho một bộ vest. Thì mỗi lần ghé qua đây thì cũng bận với anh. Lần này gần Tết rồi, vợ bảo là cho tiền đi sắm mấy bộ quần áo mới để ăn Tết anh ạ. Lần trước cái bộ kia phải nói mặc đi đâu anh cũng khen. Rất là đẹp mà sang trọng lịch sự. Hôm nay xuống mình hay là cả vợ xuống? Em xuống một mình ạ. Thế à? Vâng. Tiện em vừa mới trên Lạng Sơn chạy về đây. Tuyệt vời quá. Thỉnh thoảng xuống Hà Chợ Nội chơi. Vâng. Trên kia thì đi khắp thế giới đợt này. Phải xuống hôm nay xuống Hà Nội kết hợp gì không? Mai đi sinh nhật đầy tháng, mai đi đầy tháng con của anh Huấn. Hôm nay tiện xuống trước để may mấy bộ đồ. Nhất trí. Để anh tư vấn cho. Vâng. Năm nay lên cân bao nhiêu không? Em 96 cân. Rồi. Nên là cái năm ngoái may là nó còn 80 mấy cân, nên là bây giờ nó bị kích. Chân tay nó bị kích, bụng nó cũng to một tí. Nên nhờ anh tư vấn cho em. Ok em trai. Chắc em người số cân nặng mình vẫn phải chọn những màu tối tối thôi. Vâng. Cho dễ đẹp. Lần này nhờ Huynh may cho nó rộng rãi tí, bởi vì có thể cân nặng này là nó sẽ vẫn tăng lên. Đúng rồi. Vì Tết là bánh chưng với cả thịt. Màu da. Các em có thể tìm cho anh các mẫu đẹp hơn nữa để cho Hải sang xem nhá. Làm anh sẽ check lại cho. Ăn đi. Thôi em ăn đi. Vâng. Ăn đi. Bưởi diễn ngon đấy. Em trai uống trà. Dạ em cảm ơn. Xuống chơi lâu không? Em ở ngày mai tiệc xong rồi về chuẩn bị cho tiệc tất niên cuối năm công ty. Buổi hôm nay là không bận nhiều đúng không? Hôm nay rảnh anh ạ. Thế lát nữa lên uống trà ngắm chim với anh. Uống trà ngắm chim với anh? Còn mấy con chim đẹp lắm. Nghe nói là anh Trương với thú chơi chim mà tiền tỷ các bạn ạ. Đấy, mình chỉ là chơi mỗi một con chim thôi. Nuôi mãi không lớn. Nuôi mãi không lớn con này. Mà nó còn làm ra người ạ.
Tối nào anh cũng làm việc gì cũng mở kênh của em ra xem cày hơi nhiều view đấy. Giới thiệu những món ăn đặc sản của vùng Tây Bắc hay, vùng miền hay. Giới thiệu với anh Hải. Ở đây thì năm ngoái anh Hải may là may 2 màu trơn rồi, một màu xanh đen với lại màu đen. Thì năm nay em có mấy gợi ý nó màu mới hơn một chút. Thì anh có muốn kiểu kẻ chìm như này không? Đấy, kiểu tất cả những bộ vest của anh là đều do anh Trương Taylor quyết định hết. Nên là em hỏi luôn sếp của em. Em cũng đã tham khảo ý kiến của sếp em. Những cái màu này. Màu nào anh nhỉ? Màu nào mà ok, những kẻ chìm được. Đen hoặc là chấm đen. Rồi chọn những cái tông màu và cái lót cho có đưa mấy cái màu lót đẹp vào đây, đánh phối màu lót cho. Đấy. Cúc đẹp. Và đây là có gồm ở đây là mỗi một cái này là đều có những cái bảng giá này. Đấy. Mã vải và áo choàng các kiểu. Đấy, bộ ở đây lần trước khi mà mình may ở đây mà các bạn bảo là ở đây là đồ chất lượng cao quá, đắt quá nọ kia không dám đến, nhưng không phải đâu. Ở đây là anh có rất nhiều những cái mẫu, những cái mã. Đúng rồi. Rẻ nhất thì từ 10 triệu. 10 triệu. Đấy, đã có một bộ đẹp rồi, 10-15 triệu. Và như các bạn biết đi thì đắt nhất là cái bộ tỷ mấy đấy. Màu tối chọn các cái vải họa tiết. Dạ vâng. Thì cũng như lần trước nhá, thì em cứ phối cả lót luôn. Dạ vâng. Chú cứ thật đẹp cho phối gọi thật là sang xịn mịn cho anh là được. Lần này thì em sẽ chọn cái màu nó nổi bật hơn. Em đi sự kiện nó sẽ nổi bật hơn nữa nhá. Tối vào. Đây mình trong tông đẹp lên. Đúng rồi. Nhìn nó màu cúc phi. Vì tất cả khi mà một bộ đồ đẹp ấy, nó phải tổng thể các phụ kiện. Đấy, ví dụ như là cái vải đẹp này, cái lót đẹp này, rồi đến cái cúc khuy đẹp này, tạo một cái thương hiệu đẹp. Đúng rồi. Nhưng bộ vest không phải là chỉ vải phải đẹp không đâu. Đúng rồi. Lấy số đo đẹp này, rồi phải đo đúng cái phiên bản của em để đẹp nhất cho nó phiên bản của mình. Phối giờ có lót đẹp, cúc đẹp, rồi cái form dáng đẹp. Khi mặc lên phụ kiện đẹp nữa là nó đẹp hơn. Đúng rồi. Như mình ấy là cắt tóc là mình chỉ tin tưởng một cái cửa hiệu. Và em may đo quần áo cũng thế, bởi vì là người ta đã may đo rồi mình hiểu được cái đường nét trên người cơ thể mình rồi nó dễ. Anh đừng thế, cắt tóc một bạn mà 8 năm một bạn, khi sang thay ra một bạn khác là một bạn khác trung thành rồi. Vì đến là automatic một form. Nó mới hiểu mình được. Hôm nào để mình giới thiệu với anh em thợ cắt tóc cho mình bao năm nhé. Lấy cái bộ cúc khuy nổi tí để chọn cho anh. Ở đây mình may bộ vest này trung bình khoảng bao lâu rồi có anh nhỉ? Trừ những cái vải nhập khẩu thì khoảng 15 ngày. 15 ngày là những 10 ngày đặt hàng rồi, đặt vải rồi. 10 là ngày đặt vải, 15 ngày. Thế là còn những vải mà có sẵn đây thì nhanh, 5 ngày có. Những vải có sẵn. Vừa đi làm vừa đi sự kiện nhỉ? Vừa đi làm vừa đi sự kiện. Đấy, gặp đúng chuyên gia phát là vào việc ngay. Xuất sắc. Cái này là mới nhất. Cái này thì năm ngoái ăn trọn rồi. Thì đây em có một số tập mới. Em cứ làm cái mẫu mới đi em. Nhiều cái đẹp hơn để cho xếp em. Có thích những kiểu họa tiết một tí không? Được, mình cứ chọn cho em đi, nó dễ. Đây, anh em ạ, có những cái cúc này, những cái họa tiết như này. Thì một là các bạn có thể là lựa chọn, còn hai là các bạn có thể là để anh Trương chọn giúp cho. Mình thì tin tưởng vào anh Trương nên là cứ để anh phối cho đẹp. Nó phải đồng bộ từ. Nó đồng bộ, đúng rồi. Như ở các bạn xây một căn nhà ấy, nó phải là đẹp từ cái khâu thiết kế rồi mọi cái, chứ còn nếu mà theo ý tưởng của mình nó lùm cùm, nó đâm ra nó không cái nào đi với cái nào cả. Đây, em trai thích kiểu nếu mà nổi bóng thì những gu này. Trong mấy cái này là ok. Đồng bộ với lót luôn. Tông xoẹt tông đi anh. Đúng rồi. Đấy, những cái này đều ok. Đây. Được. Hoặc là cái này và cái này. Được. Cái dòng bên này nó sẽ cao cấp hơn nha. Rồi, ok. Thế thì cho anh cái này ok. Anh Hải anh ấy sự kiện cho nó thật nổi. Nói chung là
Em cứ làm sao mà anh đi đẹp trai hơn anh Huấn Hồng là được. Đấy, quan điểm rõ ràng. Sẽ phải nổi bật hơn nữa. Được. Đưa bàn kia, đưa bàn kia. Cái nào cái kẻ chìm đen đâu, cái này. Này mà may vét rồi mà các bạn thấy không? Bao nhiêu chuyên gia ở đây. Đấy. Theo ra là cái này hoặc là cái này không? Cái dòng vải này là dòng vải Beckman Gordon. Nó là dòng vải của nước Anh. Nước Anh. Dòng vải khá là cao cấp đấy. Dạ. Cái dòng này thì nó sẽ rất là tiện dụng hàng ngày cho ăn. Nhưng mà cái loại này là mình có sẵn đây không hay là phải chờ đặt hàng ấy? Tất cả bên em là 100% đều phải order ở nước ngoài. Order nước ngoài, ok. Được. Còn hôm nay thì em đã chọn cho anh một cái màu này rồi. Nó là một cái màu đen kẻ chìm. Nó khá là sang trọng, nó vẫn an toàn để ăn mặc hàng ngày và nó nổi bật trong những sự kiện sắp tới của anh. Còn ngoài ra thì bên em có chọn một cái lót, đây là lót Croino của Ý. Đấy, cái lót này thì nó là lót có siêu, thì nó sẽ rất là mát, mềm, mịn ở trong cái áo của anh. Ngoài ra thì em có phối cho anh một cái quy cúc nữa. Cái dòng quy cúc này cũng là của nước Anh luôn, Holland Accessory rất là nổi tiếng. Thì hôm nay em cũng phối cho anh một bộ, đó là có cả lót này, vải áo và một cái màu khuy vàng này. Đây rất là hợp cho anh. Đây là một bộ này rồi, thế còn một bộ anh lấy 2 bộ. Thế thì chắc là để em chọn cho anh thêm một bộ nữa nhé. Dạ. Rồi anh Trương chọn ra bộ rồi, giờ này nhờ phu nhân chọn ra bộ nữa để đi tiệc, mà bộ nào mà đi phát là phải. Vừa nãy là anh đã chọn một bộ đen kẻ sọc chìm rồi, thì nó rất là đơn giản và mặc hàng ngày được. Thì em đang muốn tư vấn cho anh thêm một bộ nữa, là cái bộ này vải nó sẽ nổi hơn một chút, nhưng mà nó vẫn rất là tinh tế vì cái phần sọc kẻ của nó, vân của nó rất là chìm, nhìn xa thì nó không rõ lắm, nhìn dần dần nó rất là nổi. Đấy, thì cái này khi vào sự kiện mình nó sẽ nổi bật hơn. Đấy. Mà cái màu cũng nó vẫn là màu tối, dựa trên những tông màu xanh tối. Đấy. Đây có mã vải đây. Đấy. Thì là mặc lên mà cái màu này anh mặc nó vẫn rất là gọn. Đấy. Ok. Ngồi nhìn nó Duyên. mặt vải nhìn nó xịn xò ngay. Ok. Đấy, thì hai bộ nó sẽ khác nhau. Đấy. Thì bây giờ mình đã nhờ chồng chọn một bộ, vợ một bộ rồi, để xong rồi lên đồ xem mọi người thử xem là bộ của ai đẹp bộ ai đẹp hơn nhé. Đấy. Và có hai chuyên gia tư vấn cho nữa rồi. Đấy. Cúc đúng không? Bộ này nổi nên em cũng muốn cúc nổi. Đấy, thật nổi mà. Với cái vải họa tiết này, nổi này thì em cũng sẽ chọn cho anh một bộ khuy cũng nổi tương ứng. Để khi lên nó sẽ ăn dơ vào với nhau. Em sẽ chọn cho anh bộ khuy vàng này, lên tổng thể nó rất là đẹp. Cúc tối thì cái phần cúc này sẽ nổi lên, cái vải tối thì cái cúc này sẽ nổi lên, nhìn rất là sang. Trong cái bộ vest của mình, cái điểm nhấn của mình chỉ nhỏ thôi, nhưng mà nó sẽ là đẩy cái phụ kiện lên, tôn lên rất là nhiều, nó sẽ khác biệt, tạo khác biệt với tất cả những bộ vest anh đã từng có. Rồi, nhất trí. Vào việc. Ok, thế thì bây giờ em mời anh ra cho các bạn kỹ thuật sẽ lấy đo lại cho anh nhá. Rồi, nhất trí. Này may cho mặc thoải mái hơn. Thoải mái hơn. Có cần phải tính để lên cân tiếp không anh? Thôi. Hãy dừng lại ở con số gọi là 2 số. Giờ mà cho lên 3 số là không xuống nổi ấy. Phải là cái con chim mà tổ chim mua Bắc Giang. Anh mua ở Bắc Giang đúng không? Thế nhưng tổ này mua 410 triệu. 410 triệu. Anh cho vẽ lại, lưu lại làm kỷ niệm. Thế vẽ bức này hết nhiều không anh? Bình yên trong nghịch cảnh. Vẽ bức này là 180 triệu. Cộng riêng tiền vẽ. Cộng với khung nữa hơn 200 triệu. Làm kỷ niệm. Sơn dầu đấy. Sơn dầu. Đối diện một bức tranh mà anh Trương rất là yêu thích thì đây là hình ảnh anh ấy đang may đo cho nguyên thủ quốc gia. Đây là các tổng thống của nước ngoài đúng không anh? Đúng rồi. Senadion này. Đây là Cameroon này. Các nguyên thủ hết này. Mỗi nguyên thủ thì anh xin chụp lại một vài kỷ niệm ảnh để làm kỷ niệm trong các nhà may của mình. Đấy, các bạn thấy không? Em vào đây. Ở đây là anh nuôi dế này để
Phục vụ cho chim này. Đúng rồi. Ngày xưa là em cũng chơi chim anh ạ. Nhưng mà em lại chơi chim họa mi. Ôi giời, toàn chim đột biến thôi. Đây, anh đưa ra mấy con con này chào màu Indo. Chào màu Indo. Đây. Đây. Wow. Với một cái không gian phố cổ mà nó đông đúc rồi nó nhộn nhịp mà anh ấy vẫn có một cái chỗ để ngắm chim nhìn rất là bình yên. Đấy. Hay lắm. Đây là cho các em chim là sưởi nắng. Mượn chè thay rượu. Dạ. Với khi em trai qua thăm anh. Dạ. Mà anh Trương là mình bắt đầu vào cái công việc may này là lâu chưa anh? Anh lâu rồi, 28 năm rồi. 28 năm. Chứ là học may ở bên nước ngoài. Không có, anh học ở Việt Nam nhưng vừa học du học bên kia. Du học may bên kia. Xong thành lập ra thương hiệu. Nhà sáng lập thương hiệu Trương Thái Lương. Nhưng mà cái thú chơi chim như này thì lâu chưa anh? Anh đam mê từ bé. Đam mê từ bé. Nhưng mà ngắt quãng một thời gian mình học tập đến khi mà mình về làm thương hiệu công việc đây thì đến 2001, 02 bắt đầu chơi lại. Những con chim ở đây thì con nào là con đắt nhất anh? Đắt thì những con đắt đây, những con này. Đây những con trong những con chim đắt. Kìa, đứng sau lưng chào màu Indo. Chào màu Indo đây à? Thời anh mua là hơn 500 triệu con. 5 triệu con. Con nào là con những con này là lâu năm. Con này là 500 triệu. Hoàng Khuyên. Hoàng Khuyên. Đúng rồi. Con này là nhiều kỷ niệm nhất này. 16 năm rồi. 16 năm. Mắt năm thì có vẻ mờ rồi đấy nhỉ? Một bên rồi. Con này là qua nhiều kỷ niệm với anh lắm. Wow. Con này cũng đập này. Con này sắc pháo mua tại Gia Lai. Sắc pháo mua tại Gia Lai. Việt Nam đấy. Độc nhất Việt Nam. Hồi anh mua là vừa bẫy xong ấy. 65 triệu. Nhưng bây giờ thì vô giá. Bây giờ thì vô giá. Thay 2 vụ lông rồi. Lát nữa anh gửi cái clip hồi mới bắt cho mà xem. Bây giờ là thuần rồi đúng không anh? Bây giờ nó đẹp như thế đấy. Còn đây là những con nhiều kỷ niệm lắm. Hai con này trong cái tập mà bức tranh của anh. Bức tranh, đây là hai chú chim trong bức tranh của anh. Hai con đầu kia vào đây nữa, hai con này mua tại Bắc Giang. Con này là mua chào màu Indo 3 năm rồi. Con kia mua bộ 3 năm rưỡi. Mỗi con chim ấy, ngoài đẹp ra bộ móng hay rồi hót phải hay nữa. Màu phải hay nữa. Nói chung là phải đẹp mà. Mình chơi chim cảnh, chim hót nên là nó đầu tiên là nó phải mã đẹp đã đúng không? Đúng rồi. Bộ đẹp. Bộ đẹp. Đây là anh chơi chim màu cho nên đầu tiên là màu lông phải đẹp đã. Màu lông phải đẹp. Sau rồi bộ hót và con chim nó phải thần thái hót hay. Em sẽ ngồi đây em nghe nó hót khác hẳn. Dạ vâng. Còn đây là buổi chiều chứ buổi sáng hót hay nhiều. Buổi sáng mà anh đưa ra nó hót kinh lắm. Râm ran luôn. Râm ran cả khu vườn. Mà cái thời gian nào mình chăm sóc chim này thì cái này là mình tự tay hay là có anh em nhân viên? Có 2 người giúp việc chuyên chăm chim. Chuyên chăm chim. Anh và em đi công tác nhiều thì ở nhà đâu có ai chăm được đâu. Đúng rồi. Em trước là cũng chơi chim nhưng mà em chơi chim họa mi. Họa mi thì hay chơi loại chim đá. Chim hót này thì nó hót, họa mi thì nó hót nhiều lắm. Ở Sapa thỉnh thoảng anh lên thì có cái công viên ở họ hay chơi ở giữa. Đây. Đấy chính chỗ đấy đấy. Này mà các bác bên chim to dần mà nhìn thấy cái này đúng là mấy con này là chim bé nhất rồi này. Khuyên. Những con chim này mà căng là hót hay lắm. Dạ. Con này là gọi là cũng là khuyên hả anh? Không, con này là con sắc pháo, dòng chim sắc pháo. Con này cũng thế, con này con 5 màu. Anh vừa mua 5 màu rồi. Phải thuê người ta vào cám mất 2 tháng mới xong đấy. Khi mua là bẫy xong nhá, phải thuê người vào cám đúng không? Phải là trong các loại chim mà vào cám khó. Nếu mà nó ăn cám rồi thì rất dễ, chỉ mỗi ăn cám vào uống nước là không. Không cần chăm gì hết. Nuôi con này dễ lắm, chứ không phải như nuôi như con chè lửa là khó nhất cả. Cái con đuôi dài trong kia cả. Mấy con chè lửa đúng không? Đấy. Con đấy mua chè lửa là con này cũng hơn 200 trắng. triệu con đấy. 250 triệu con đấy. Mắt đỏ. Con sau lưng đấy là con chè than. Con trên Tây Bắc này, khu Rốc này, đột biến này.
được xuất hiện ở trong cái bộ sưu tập của anh Trương ở đây thì thường những chú chim là đều phải là loại đột biến hoặc là nó phải là xuất sắc. Nên là anh tổng hợp cái bộ sưu tập của anh như này bây giờ là nó tầm khoảng bao tiền? Cũng nhiều lắm, không tính được. Gần 100 con mà. Anh để mỗi nhà mấy chục con. Mỗi nhà mấy chục con, gần 100 con chim. Thì các bạn biết là mỗi con trung bình có con đắt thì là 5 triệu. Bên nhau khuyên năm ngoái anh mua đây, mỗi con khoảng tầm 101 triệu con. Cái chim non đấy. Dạ. Sau 1 năm sau thì nó lớn thế này. Dạ. Mà mình thuần từ bé này lên nó mới theo ý. Này. Thuần thì nó mới đứng được chim thế này. Dạ. Đấy, chim thuần lên hay này không? Vâng. Cái lồng ở đây là tất cả những lồng này là lồng nghệ nhân làm nhé. Anh lấy một lồng đẹp khoe em nhé. Dạ. Đạt các giải trong cuộc thi các làng nghề ở Quảng Châu nhé. Chờ anh một phút. Vâng. Đạt giải nhất các cuộc thi làng nghề 2012 ở tại Quảng Châu. Thì qua 5 chủ mới đến tay anh đấy. 5 chủ mới đến tay anh. Cái lồng này bây giờ là có trị giá khoảng bao tiền anh? Hơn 500 triệu. Hơn 500 triệu. Đây là nhìn thấy đục cái này là đục. Nhưng mà về bên anh thì vô giá rồi. Về bây tay giờ thì 1 tỷ không ăn được. Đúng rồi. Về tay anh Trương thì nó duy nhất một cái. Nó chỉ là duy nhất một cái. Cái này là lồng này ở Quý Châu ấy. Hồi Quảng Châu. Quảng Châu. Cuộc thi các làng nghề tại Quảng Châu, hội chợ triển lãm ở Quảng Châu ấy. Như các bạn biết đây là xuất hiện ở trong đấy mà được các nghệ nhân Trung Quốc săn đón thôi nó lại về đến Việt Nam của anh. 2012. Cuộc thi triển lãm năm 2012. Tại hội chợ. Lúc mua nó là hơn 500 thì mà bây giờ vào tay của anh Trương thì các bạn biết là giá nó trị như thế nào rồi. Nó là không có giá trị nữa. Vì mình có vô giá đâu. rồi, có bán đâu. Lồng này là chạm trổ rất là kỹ luôn, cả đáy luôn này các bạn này. Đấy, đáy luôn. Đấy, còn những cái này là toàn những cái, nhưng mà cái mới là cái có giá trị vì nó là có câu chuyện. Vâng, giá trị nhất. Ở trong này là cái này là tích gì đây? Tam Quốc. Tam Quốc Diễn Nghĩa. Tam Quốc. Toàn bộ đây là bộ tích Tam Quốc Diễn Nghĩa này. Đấy. Em xem cái cầu ở trong kìa. Vâng. Đấy. Rồi. Bạn nào mà đã từng xem bộ phim Tam Quốc này thì đẳng cấp nha. Đẳng cấp lắm. Nhưng mà chưa con chim nào được ở trong này à? Lồng này là tôm cua cá. Không, lồng này trưng bày thôi, ở phí lắm. Ở phí đúng không? Cái này là làm bằng trúc hả anh hay là tre anh? Không, cái này trúc. Cái này tre già. Cái này là... Còn những cái này là bằng gỗ. Gỗ giống như gỗ xưa, gỗ hoàng đàn. Dạ. Rất là quý. Quý nhỉ. Này, em xem kỹ vào. Dạ. Nó kênh bong cái này cơ mà. Vâng. Đây. Em quay lại đây cho có quý vị xem. Dạ. Tinh xảo này cơ mà. Cái móc thường thì những người chơi chim thì họ rất yêu quý chim. Nhưng mà có những người chơi lồng thì họ chỉ thích sưu tầm lồng thôi. Đúng rồi. Họ không thích chơi chim. Đúng rồi. Nhưng mà gặp anh Trương thì cả hai là một trong những người vô cùng hiếm hoi. Đấy. Vừa sở hữu những chú chim lại còn thích sưu tầm cả lồng. Một cái thú vui này thực sự các bạn ạ, là thú vui này là bỏ ra rất nhiều thời gian công sức, chưa kể nói lên kinh tế nữa. Mà không phải là có tiền mà mua được. Đấy. Những cái lồng này là tôi thích là vì qua 5 chủ sau mới mua được. 5 chủ mà. Vì người nào mà sở hữu cũng thích cả. Từ 2012 mà đến sau khoảng 8 năm sau mình mới mua được. Bây giờ là 14 năm rồi, 12 năm rồi. Mà mình mới mua 4 năm nay thôi. Đấy. Cái niềm vui lớn nhất là khi mà mình sở hữu. Ngày trước em chơi chim họa mi thì có một cái ở tỉnh Quý Châu ấy. Em hay chơi lồng này, lồng lên này. Đợt em cũng sở hữu cái bờ lồng đẹp lắm. Đẹp rồi. Này. Nó ngắm sướng đó. Vâng. Em từng chơi chim rồi thì em biết rồi. Mà đây là lên cái nan đấy. Lên màu này, các bạn lên màu rất là đẹp, mà đặc biệt tất cả nan này không có nào bị nổ. Để tự nhiên hết đấy. Đấy. Tất cả màu tự nhiên. Màu tự nhiên luôn anh, không vào dầu. Đúng rồi, không vào dầu nó mới chuẩn. Còn khi họ chọn những cái nan này, họ chọn từng cái một mà chọn xử lý rất kỹ. Chính xác, không bao mục. Phải nói là cái lồng mà vô cùng
tinh xảo. Vì để cái nghệ nhân này không làm lại được lần hai để triển lãm nữa. Cuộc đời của một nghệ nhân ấy, họ chỉ làm ra một cái tác phẩm đúng rồi, siêu kinh điển, chính xác, và như thế là đủ. Cái này nó đắt ở cái mà tinh xảo của về tay nghề, chứ không phải chất liệu. Có những cái lồng mà đắt hơn nhiều, chẳng hạn như 1-2 tỷ vẫn có, nhưng mà lồng ngà nó phải đắt về chất liệu thôi. Chính xác. Chứ không phải đắt về cái công nghệ này. Mà ở đây là toàn bộ là làm bằng tay hết, đủ thủ công. Hải nhìn nó có một cái treo này nó đẹp cái này đâu. Và đa số là móc đặc biệt nữa là đây là Hải người đầu tiên được quay cái lồng này. Bình thường anh toàn cất trong kho đây các bạn ạ. Sưu tập để ngắm thôi. Ngắm một mình. Khi mà đam mê rồi ấy, chỉ uống một chén trà thôi, ngồi ngắm cái lồng cả buổi không chán. Đúng rồi. Cứ tỉ mẩn. Em ạ. Còn những lồng này thì anh có nhiều. Có mấy chục cái này. Không nhùng đến, không treo chim đến. Đấy, những lồng này thì có mấy trăm thôi. 250 triệu một cái. Đấy, 250 triệu. Có 250 triệu một cái lồng thôi các bạn ạ. Tuyệt vời. Đây của anh là lồng tàu hết. 100% lồng. Đây là toàn bộ là lồng tàu hết. Chỉ có lồng này lồng Việt thôi. Lồng để nhốt trâu mào về hút mật thì lồng Việt Nam, còn những lồng mà khuyên là tàu hết. Đục hết 100%. Những cái mà thực sự tinh xảo. Đúng rồi. Thì cái đẳng cấp của cái lồng này và cái lồng thường nó khác sâu xa lắm. Nó kinh khủng. Những cái lồng anh nhốt những cái lồng này mấy chục năm hết rồi đấy. Hơn 20 năm cái lồng này. Những cái lồng ở đây mấy chục năm nó coi nó vẫn như mới mà các bạn ạ. Càng dùng càng lâu thì nó lên màu, càng nó xuống màu 12 năm đẹp. vẫn như thế. Có giấy chứng nhận đầy đủ. Giấy chứng nhận đầy đủ hết luôn. Lồng này thì nói cả Việt Nam ai biết mà. Thế ạ. Giải nhất các cuộc thi ở làng nghề và hội chợ triển lãm ở Quảng Châu năm 2012. Em thấy nó đục từng cống, từng cái kênh bong. Và kinh nhất là cái này. Bao nhiêu lớp? Hải thấy soi bao nhiêu lớp trong không? Vâng, không thể nào mà biết được hết đấy. Bao nhiêu lớp ở trong nhỉ? Anh không nghĩ là sao mà họ soi được như thế nhỉ? Về các nghệ nhân, các pháp sư Trung Hoa thì họ rất là giỏi. Tuyệt vời nha. Đây là cái lồng này là đắt nhất. Lồng này anh đang thích nhất. Còn đắt thì chưa phải đắt nhất, đắt phải lồng ngà. Nhưng mà anh có sở hữu cái lồng ngà đó không? Anh để ở trong trưng bày, nhưng mà để mà đẹp không bằng lồng đẹp bằng cái này. Không bằng cái này được. Vì cái này nó vừa giá trị về thẩm mỹ, giá trị về nghệ thuật, giá trị cả cuộc thi nữa. Cái nào mà anh yêu quý thì cái đấy là đắt nhất. Đúng rồi, chính xác. Vì nó được chứng nhận giải nhất các cuộc thi. Hay không? Còn những lồng mà kia này đắt về chất liệu. Chất liệu ngà thôi, chứ không phải đắt về cái kỹ năng làm. Em chơi chim họa mi em hay sưu tầm những cái lồng, nhưng mà em hay chơi những cái lồng kiểu nghệ nhân Việt Nam nó hợp lý. Cái lồng kia lồng họa mi kìa. Cái lồng mà đang nhốt con chè than bạch đây. Cùng tiên tụ hội đây. Lồng đấy là nhốt được cả họa mi đây. Những cái lồng mình thích nhất. Nói chung là những con chim mà lâu năm nhất. Yêu quý nhất. 16 năm để nuôi một con chim đâu đơn giản đâu. Đúng rồi. Em chơi cái gì cũng được, nhưng mà con chim để nó ngoài sống tự được. nhiên ấy, chưa chắc nó đã sống được 16 năm. Con chim này ra ngoài một ngày chết ngay, trong một ngày thôi. 16 năm vì là mắt đỏ này làm sao tìm thức ăn được. Đúng rồi. Mình cho vào trong cống nó còn mò lại tận nơi, nó cho mỏ vào nó mới ăn được. Ở ngoài thiên nhiên những chim đột biến này không tìm ăn được. Đấy. Nó không tự tìm ăn được đấy. Như này làm sao mà tìm ăn được. Giờ nó mò lại từ cái cống để nó cho mỏ vào trong để nó tìm thức ăn được. Ăn sâu, dế và cám, những cái gì là chuối. Nó rất là đầy đủ. Đấy, nó chỉ thiếu về một thức ăn một tí và vitamin một hôm là nó chết thôi. Có nghĩa là trong cái thức ăn này là nó có đầy đủ hết. Đầy đủ hết chứ. Dưỡng chất. Con chim 16 năm đâu 16 mà vẫn khỏe mạnh như này đâu. Kinh điển nha. Vì cái này là ngày nào phải chăm đều. Nhưng nuôi chim Hải đã từng nuôi rồi biết là phải chăm đều. Còn không đều không bao giờ tắm rửa rồi phơi nắng rồi vệ sinh lồng, tránh con mạt, các cái con thạch sùng, chuột, mèo, tất cả những cái rủi ro. Chưa nói là những nhà mà bình thường có thể là mất mát nữa. Đấy.
Đi đâu mà anh Hải anh nuôi trên nhà mà để chim ở nhà mà đi du lịch ở nhà không ai hỏng hình luôn. Đấy, tuyệt vời. Đấy, không gian giữa gọi là bao nhiêu bộn bề nha. Ở đây còn cái này là hàng mới tuyển. Mới tuyển. 1 năm vừa rồi. Vì anh nhốt vào để tập trung vào cho nó 1 năm xong nó đẹp rồi anh lại tuyển cho tách ra. Lại tách ra lồng nhỏ. Cái này cũng là 1 năm rồi đấy. Đẹp nhỉ. Anh phải nuốt chung để cho nó thay lông xong một vụ lông đầu tiên. Xong anh tách ra. Đấy, những con này là hoàn thiện hết rồi. 4-5 năm hết rồi. Đấy. Chào màu anh hot này, anh có bao giờ cho nó đi dự các cuộc thi không? Không, anh ít vì là mình không có thời gian để thi đấu. Sợ nó đi thi đấu nhiều cái chim khác rồi mình bệnh tật rồi mọi cái đúng không? Không sao, nhưng mà vấn đề riêng chim thi đấu nó lại khác. Em phải dành nhiều thời gian để đi dãi chim, dãi dợt. Và ngày nào mà thứ 7 chủ nhật vẫn phải đi dãi cho quen. Và chăm một con chim đột biến khác mà chim thi đấu khác, hai khác nhau. Hoàn toàn. Chim chọi lại khác nhé. Đúng rồi, chim chọi là công phu hơn nhiều. Em phải dãi dợt và phải điều chim để căng nên mới đấu được. Đúng rồi. Đấy. Còn dòng chim bệnh là đa số yếu. Phải chăm đều và các chế độ nó ăn cũng đều hơn. Những con bạch tạng này thường là nó mắc một cái bệnh đột biến nào đấy đúng không? Yếu. Nó là chim bệnh mà. Chim bình thường là nó có mắt này đâu, nó mắt đỏ này đâu. Chim thường là màu xanh, màu này là đột biến thì nó là bị bệnh. Mà mắt lại kém nữa. Thế nên cái chế độ mình chăm nó khác hơn. Trong một cái lồng đấy là nào là cám mình làm riêng nhá, rồi là sâu nhá, dế nhá, rồi chuối nhá, rồi là cám nguyên chất nhá, của riêng của nó thì nó đều như thế. Ngày nào chăm đều như thế thì con chim. Nhưng mà bây giờ ví dụ như là ở ngoài thị trường mà họ lại có những con chim đột biến ấy, mà mới bẫy được ấy, thì anh có mua tiếp không? Những con nào mà anh chưa có anh mua tiếp. Vì anh có bao giờ là vẫn siêu tầm đúng không? Bao giờ chỉ mua thêm thôi. Mua thêm thôi. Chưa bán con nào cả. Vì nó là một cái để mình đam mê và mình nuôi dưỡng những cái gì ngoài cái thời gian mà căng thẳng thì mình giải trí. Chứ không phải là ngành mình buôn bán của chim. Vâng. Giải trí. Còn có bao giờ có ai hỏi mua chim của anh? Có chứ. Nhiều đúng không? Nhắn tin thì mình bảo là thôi anh chỉ là đam mê nuôi chơi thôi, anh không buôn bán thì thôi. Các bạn trong cả nước ai chỉ biết mình như thế rồi, không ai hỏi nữa đâu. Có bao giờ các nghệ nhân ở nước ngoài họ thấy chim của mình nó đặc biệt quá, họ muốn sưu tầm không? Không, anh chỉ mua vào thôi. Mua vào. Chim anh mua là của Indo, rồi Thái Lan, rồi là Singapore, Trung Quốc có, chứ còn để bán thì chưa. Nói chung là chơi cái chim này anh phải có kinh nghiệm. Chứ phải chơi chim bạch tạng hay là chơi chim đột biến mà không ấy đâu. Đợt trước em nhìn thấy một con chim cũng là anh em mang đi bán, nhưng mà về một thời gian nuôi nó đen. Hải có nuôi chồng màu bạch không? Anh tặng con mang về. Có chơi không? Ok, về nhá. Được. Ok. Đấy, nếu mà huynh mà tặng thì xin nhận luôn. Để anh tặng con đưa về chơi. Thế ạ. Vâng. Đang nói câu chuyện. Hôm em cũng thấy chim đợt đấy là đang hot cái chim chào màu bạch đúng không? Thế là em cũng mua, nhưng mà ngày đấy mình có biết chơi chim bạch đâu, mà chỉ thấy là nó trắng rồi. Lúc sau về nó tắm, mấy hôm nó ra nó lại màu kia. Hóa ra là mấy ông ấy nhuộm. Chim nhuộm. Nhưng mà các anh chơi bạch đây là nó còn liên quan đến cả cái màu mắt nữa, rồi các kiểu. Mà con chim mà đột biến nhưng mà chim đã hot để khác nhau. Phải con nào hot hay đâu. Đúng rồi. Để chọn một con chim vừa nếu hot mà hay. Chơi chim hot thì thường lại phải chơi chim già. Đúng rồi. Già nó phải ra rừng. Mà phải tuyển chọn bao nhiêu con mới có con hot đẹp hay như này. Không phải con nào để bên cạnh hot này đâu. Đúng rồi. Vừa chào màu Indo vừa hot hay này lại không có. Đấy, mình để ngồi bên vẫn hot bình thường. Đây là những ngày xưa thì muốn nghe chim hot thì lên rừng đúng không? Còn bây giờ muốn nghe chim hot thì đến nhà Trương Thái Lơ về thành phố. Con này mà căng lên nó múa hot đẹp lắm. Nó sắc pháo này này. Nó còn múa được luôn. Nó luôn. Hay lắm. Đấy, bắt đầu căng lên là hot múa. Con chào màu ở đây con nào là con đắt nhất anh? Con đắt nhất con đầu kia, con mắt đỏ cái thời anh mua mắt đỏ đầu cùng ấy. Cách con đấy là nuôi lâu rồi. Hay là nó 8 năm rồi, 9 năm trước rồi. 9 năm rồi. Hồi đấy rất đắt đó.
Hồi đấy chưa sinh sản được. Dạ. Thời đấy con đấy cũng 300 triệu con đấy. 300 triệu. Là chim về Việt Nam. Còn sau cái Indo này đắt sau. Nó 400-500 này đắt sau, nhưng mà nó lại chim của Indo. Đây, mấy cái chú Hải đến anh tặng chú Hải con trầu mạo này mang về chơi luôn này. Vừa lồng muôn sừng đục này, Trương Taylor này. Muôn sừng đục, Trương Taylor này, quan trọng là có chữ anh Trương Taylor đây này. Anh nuôi được hơn 4 năm rồi. Hơn 4 năm rồi. Là anh Trương tặng cho mình con chim đột biến, có cả lồng luôn. Ủa. Đây, treo vào. Con này hot phé luôn anh ạ. Hot chứ căng lắm. Đây, để vào đây. Đấy. Con này 4 năm rồi, căng luôn. Anh à, nó còn biết múa kìa. Nó còn dọa con bên cạnh luôn anh ạ. Con này chim đấu mà. Con này là kỷ niệm tiểu sử của em nói như nào đấy anh? Con này là anh mua cũng ở miền trong chuyển ra. Dạ. Ở Đà Nẵng. Giọng sông Côn rất là hay. Hôm nay đến nhà anh Trương chơi, may ủng hộ 2 bộ vest mà anh lại tặng luôn cho một em chim. Phải nói là những người mà yêu quý chim như này ấy, mà nói là cho đi một cái tặng đi một cái con chim hay là một cái giống như kiểu là cắt vào da vào thịt anh em ạ. Đây, treo ghép lại hai con này cho đấu nhau nhá. Vâng. Nó có đấu không anh? Đấu chứ, treo vào bên này. Em lùi ra anh chơi vào hai con đấu với nhau. Anh à? Con này ra con Indo sợ em lùi ra một tí. Đấy, con Indo sợ kìa. Con sợ con đấy đấy. Định chạy sang để chiến luôn sao ạ? Đúng rồi. Ui, nó hot kìa, nó hot phè. Ui. Đấy, nó hot rồi, cánh nó bung ra. Nó bung cánh kìa các bạn kìa. Em không? Đấy. Đấy. Không? Anh này anh tặng là đưa đấu lại là đấu ngay. Đấy, anh này anh tặng hàng real, hàng xịn đấy các bạn nhé, không phải là con chim ấy đâu mà chim những hay con con khác vào là nó ghé đấu. Đúng rồi. Bung cánh ra. Khoảng 1-2 tháng nữa mới xong lông, con này gần xong lông rồi. Con chim ấy nó phải khi nào xong lông nó mới con chim hay nhất. Nó mới là khỏe và khỏe chim. Đúng rồi. Nó mà đang thay lông là thời điểm đấy là chim đang yếu. Chính xác. Khoảng tháng rưỡi nữa. Em trước nuôi là phải chăm ủ không rồi để cho nó thay lông hết. Chính xác. Mà chơi chim này nó chơi có mùa thôi, không phải là thích là lúc nào ông mang ra ngắm đâu. Căng nhất là nó đang tháng 3 trở lên. Nó đang thay lông mà mang ra chơi là nó hay bị lỗi lông. Đứng cọc cầu. Bộ ra. Đấy, thấy ra bắt đầu. Ra con chim hay là nó thả bộ ngay. Không, nó đứng giữa hai con chim kia mà nó bản lĩnh chưa? Bản lĩnh chứ, con này bản lĩnh. Đấy, thấy không? Đấy, quay lại chửi con kia luôn đấy. Chim hay là nó khác hẳn, nó đứng nó không bị cụp màu xuống. Đúng rồi, màu nó phải dựng lên. Đúng rồi. Con này mà về trên Sapa mà treo thì nhất luôn. Ôi, nhất bản luôn anh ạ. Nhất bản. Này mai em lại bao nhiêu năm nghỉ chơi chim, bây giờ bắt đầu lại chơi lại một con duy nhất. Có mang ít cám về cho nó ăn không? Dạ có chứ ạ. Nó đang ăn quen cái cám này. Okay. Đẹp nhỉ. Xòe cánh ra bộ đấu. Đấy, thấy chưa? Đấy. Được không? Này về mà bất kể cái chim nào đều đấu hết. Nào thế ạ? Con này có phải máu chiến đấy nhỉ? Máu miếc đầy đủ, máu miếc đầy đủ này, xong rồi còn chân nó còn đeo cái khuyên gì kia? Đúng rồi. Vòng khai sinh của nó. Vòng khai sinh. Đó là ngày sinh của nó. Vì chim mà hay nhất là bao từ khoảng 4 năm trở lên. Dạ, 4 năm trở lên, chim canh. 4 năm đến 8 năm. Tuổi thọ của loại này nó thường kéo dài khoảng 16 năm. 16 năm. Dạ. Này, đứng ở đây ngắm em nó sướng. Tuyệt vời nha.
Ngày mai lại phải cử một cậu An chuyên ở nhà ăn với cả chăm em chim này. Đấy. Bây giờ là mang em nó xuống dưới này mới nhìn thấy là thực sự nó đẹp. Con này là lông trắng muốt. Lông trắng muốt với cả cái dáng, cái thế của nó anh ạ. Bộ của nó rất là đẹp luôn. Nó đều, móng miếc đầy đủ. Đấy. Khi nó đứng ở trước một đám đông nó khác. Bây giờ tách ra thì em mới thấy nó đẹp. Đúng rồi, tách ra nhìn như này mới thấy là nó thực sự rất là đẹp. Bộ dáng. Mà phải nói các bạn ạ là nay rất là vui khi được anh Trương anh tặng đi một con chim, cảm giác như kiểu là thực sự trong lòng mình giờ rất là vui. Nhưng mà các bạn biết với những người mà yêu quý chim, những người chơi chim lâu năm thì con chim là nó là một cái gì đấy nó thực sự nó là linh hồn luôn đấy. Đấy, giống như kiểu là bảo bối ấy. Đấy, vì là anh sưu tầm con này là từ miền Trung anh nhỉ? Miền Trung ra. Lồng là cũng có đục luôn. Thường người ta tặng chim thôi, đúng không? Đó là quý lắm rồi. Đây thằng em đến đây tặng cả lồng luôn, không phải đưa cho cả cám luôn. Đấy. Nên là các bạn nào muốn đấy, đúng không? Các bạn nào muốn ngắm em chim này thì hãy đến với cả nhà hàng của Hải, nhà hàng Sapa TV số 019 đường Hoàng Văn Thụ, Sapa. Đấy, mình sẽ treo ở trước cửa. Thực ra thì anh phải tuyển bao nhiêu con chim hay thì mới chọn được những con mà anh nuôi để lại này. Con chim này là 4 năm tuổi lồng, hơn 4 năm tuổi lồng rồi. Đấy. Mà nó đến mức độ là để trong này nó còn hot này. Đúng rồi, khi em đến anh thấy em cũng rất là đam mê, cho nên là anh phải lấy một con hay nhất để tặng em về nhà chơi. Thì chúc cho Hải tất cả những điều tốt đẹp nhất trong một năm mới sẽ thành công hơn nữa. Đầu xuân năm mới mà được tặng một con chim đột biến như này thì phải nói là tuyệt vời. Chào màu trắng. Có dịp anh lên Sapa TV anh sẽ ghé nhà hàng em. Dạ vâng, nhất trí. Em chim hot tại đấy. Dạ. Còn quý vị và các bạn, nếu mà ai có nhu cầu muốn may vest mà may đo theo ý, theo form người, rồi theo một cái phong cách đặc biệt, phong cách gọi là luxury thì hãy liên hệ với cả anh Trương Taylor. Anh ấy có hotline đấy, đây các bạn thấy không? Thấy không? Đây, tặng cả cám luôn đấy các bạn ạ. Đồng bộ cám nó hot. Dạ, đồng bộ. Dạ. Cám này là mình có làm riêng hay là đặt kiểu như nào nhỉ? Anh đặt riêng để cho chuyên trồng màu của anh. Đấy. Dòng cám ăn nó bền với chim. Khi nào hết cái bảo anh hết cho. Dạ, nhất trí. Số hotline của anh à? Vâng, số hotline của Huynh 0947 0947 8888. Có đầu tấp 8. 0947 618. Đúng rồi. Sư phụ nghe thấy cái số điện thoại các bạn biết rồi. Mình là 616, Huynh là 618. Rồi, video ngày hôm nay thì cảm ơn anh Trương Taylor rất là nhiều. Cảm ơn đội ngũ đã may đo cho Hải bộ vest. Còn khi nào mà may xong thì Hải sẽ tiếp tục quay cho các bạn xem nhé, lên đồ đẹp như nào để đi chơi Tết. Còn video ngày hôm nay thì Hải cũng xin phép kết thúc từ đây. Cảm ơn tất cả các bạn rất nhiều. Cảm ơn Huynh. Xin chào, hẹn gặp lại tất cả các bạn vào những video kế tiếp của mình nhá. Bye bye. Từ miền xuôi anh đến với rừng, anh mang theo tình yêu cùng bao mơ ước xuyên trần gian chân anh đi qua khắp bạn mường, để hôm nay chúng ta càng thêm yêu mến quê hương, nơi anh dừng chân từng thước phim văn hóa vùng miền đẹp biết bao, ta luôn tự hào. Cảm ơn anh chàng trai kết nối yêu thương. Đây Lào Cai nơi vùng biên giới hôm nay tìm về, anh cùng em bên chung rượu cần, mình kết duyên trong phiên chợ tình đẹp biết bao, chợ tình biên giới Sapa. Em mời anh ăn miếng thịt to uống bát rượu đầy, hương nồng say theo em cùng về, tìm đến đây chào duyên hò hẹn, chào đón anh nhà hàng Sapa TV.
trai tôi mến yêu. Hôm nay về đây mình uống say ta hát điệu này, từ trái tim như muốn nói bao điều. Cảm ơn anh hờ ai hai, hỏi chàng trai ấy là ai. Từ miền xuôi anh đến với rừng, anh mang theo tình yêu cùng bao mơ ước. Xuyên trần gian chân anh đi qua khắp bạn mường, để hôm nay chúng ta càng thêm yêu mến quê hương. Nơi anh dừng chân từng thước phim văn hóa vùng miền, đẹp biết bao ta luôn tự hào. Cảm ơn anh chàng trai kết nối yêu thương. Đây Lào Cai nơi vùng biên giới hôm nay tìm về, anh cùng em bên chung rượu cần, mình kết duyên trong phiên chợ tình. Đẹp biết bao chợ tình biên giới Sapa, em mời anh ăn miếng thịt to uống bát rượu đầy. Hương nồng say theo em cùng về, tìm đến đây chào duyên hò hẹn. Chào đón anh nhà hàng Sapa TV. Bên nhau người ơi cùng kết giao duyên nghĩa cuộc đời, cùng nắm tay ta giúp đỡ cộng đồng. Cảm ơn anh chàng trai tôi mến yêu. Hôm nay về đây mình uống say ta hát điệu này, từ trái tim như muốn nói bao điều. Cảm ơn anh hờ ai hai, hỏi chàng trai ấy là ai. Bên nhau người ơi cùng kết giao duyên nghĩa cuộc đời, cùng nắm tay ta giúp đỡ cộng đồng. Cảm ơn anh chàng trai tôi mến yêu. Hôm nay về đây mình uống say ta hát điệu này, từ trái tim như muốn nói bao điều. Cảm ơn anh hờ ai hai, hỏi chàng trai ấy là ai. Cảm ơn anh hờ ai hai, hỏi chàng trai ấy là ai.